nhưng mà quay mặt đi, quay nước đấy. Làm việc đi. Dương Tâm Beauty. Việt Nam vô địch. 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 Ok chưa? Rồi ok. Tâm Beauty. Việt Nam vô địch. Dương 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 Tâm Beauty. Việt Nam vô địch. Cất cặp phòng em lên đây kìa. Dương Tâm Beauty. Việt Nam vô địch. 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 Oh yeah. Nào, xếp lên dưới. Rồi, xếp lên dưới. Xếp lên dưới. Rồi, xếp lên dưới rồi. Em mặc quần vào. Rồi nhá. 1, 2, từ từ. À, bạn gì đeo kính nhỉ? Ngẩng mặt lên. Nhìn vào camera em ơi. Từ từ nhá. Các mọi người vào đây để chuẩn bị ăn chim. Chụp cho bảy qua chim. thị trấn CTY vùng Tây Gia Lai, Malaysia. Chúc chúng ta là trận đấu thứ 1 vòng 5 ASEAN 18 giữa hai đội Olympic Việt Nam và Olympic